Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Vietnamese ebook before it's gone. Chào các bạn, mình là Linh, rất vui được gặp lại các bạn. Hello everyone, my name is Linh. Welcome back to VietnameseSpot101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. Today we're going to talk about positions and directions. Let's get started. For direction, in Vietnamese, the word is hướng. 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 One more time. Hướng. That means directions. And as we know, we have 4 directions, right? The south, the north, the east, and the west. Now let's practice slowly in Vietnamese. For the north, hướng bắc. Hướng bắc. Hướng bắc. Both have dấu sắc, but the tones are a little bit different. Hướng bắc for the north. How about the south? Hướng nam. Hướng nam. Hướng nam. And the east. Hướng đông. Hướng đông. Hướng đông. The last one, the west. Hướng tây. Hướng tây. Hướng tây. Okay, so we have bắc, nam, đông, tây. Hướng bắc, hướng nam, hướng đông, hướng tây. Now let's talk about the positions. There are plenty of words for sure, but I will link them together and we'll talk about opposite words so you guys can easily remember. In English, when we talk about a specific place, you will use the preposition at, right? And sometimes you have to use in, sometimes you have to use on for different positions. But for Vietnamese, we only use one word, ở. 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 Now let's talk about the positions. Ở trên. Ở trên. Ở trên. Ở dưới. Ở dưới. Ở dưới. Ở trên. Ở dưới. This is my mouse, okay? Captain America. Alright, so my mouse is on my hand. Then you can say con chuột ở trên tay tôi. Con chuột ở trên tay tôi. Con chuột ở trên tay tôi. Con chuột is the mouse. Ở trên is on top. And tay tôi is my hand. Con chuột ở trên tay tôi. Ở bên trái. Ở bên trái. Ở bên trái. On the left. And ở bên phải. Ở bên phải. Ở bên phải. So ở bên trái. Ở bên phải. You will see in English, we will say on the left and on the right. But for all the prepositions, we only use one word, ở, for everything, okay? So, ở bên trái and ở bên phải. Alright, so now, where is the mouse? Where is my mouse? Con chuột ở bên phải của tôi. Con chuột ở bên phải của tôi. And what is that? Leave a comment below. Con chuột ở bên trái của tôi.
Con chuột ở bên trái của tôi. Now, next one. Ở đằng trước. Ở đằng trước. And ở đằng sau. Ở đằng sau. Ở đằng trước. Ở đằng sau. Next one is near and far. So in this situation, we can say ở gần. Ở gần. And ở xa. Ở xa. For example, nhà tôi ở gần công ty tôi. Nhà tôi ở gần công ty tôi means my place is near my company. Similarly, we also have here and there, over here and over there. In Vietnamese, we will say ở đây, and ở kia. That means here and there. For example, ở đây là ở đâu? Where is this? Or where is here? Ở đây là ở đâu? Ở đây là ở đâu? And then you will see that in Vietnamese, usually the question word here is where. We will not put at the beginning of the sentence, but instead we put at the end of the sentence. Ở trong. Ở trong. Ở trong. Ở trong. Ở ngoài. Ở ngoài. Ở trong và ở ngoài. That means inside and outside. Ở trong, ở ngoài. For example, I'm inside my room. In Vietnamese, you can say tôi đang ở trong phòng. Tôi đang ở trong phòng. Tôi đang ở trong phòng. I'm not outside. Then you can just say tôi không ở ngoài. Tôi không ở ngoài. Ở trong, ở ngoài. Alright, good job. We also have some other words that I'd like to introduce to you guys. For example, bên cạnh. Bên cạnh. Bên cạnh. Bên cạnh means next to, or it also means beside. Bên cạnh. So my laptop is next to me. That means máy tính của tôi đang ở bên cạnh. Máy tính của tôi đang ở bên cạnh. Ở giữa. Ở giữa. Ở giữa means in the middle. Ở giữa. So for example, đèn vàng ở giữa đèn xanh và đèn đỏ. Đèn vàng ở giữa đèn xanh và đèn đỏ. Đèn vàng ở giữa đèn xanh và đèn đỏ. That means the yellow light is in the middle or is between the green light and the red light. Đối diện. Đối diện. Đối diện means facing or the opposite side. In the opposite. Đối diện. Đối diện. TV. Ở đối diện tôi. TV. Ở đối diện tôi. TV ở đối diện tôi. Okay, last one I want to share is at the corner. And in Vietnamese you can say ở trong góc. Ở trong góc. Trong means in. So you can say ở trong góc or ở góc. Ở góc. At the corner of something. For example, the fan is at the corner of the room. You can say cái quạt ở trong góc của căn phòng. Cái quạt ở trong góc của căn phòng. Cái quạt ở trong góc của căn phòng. That's pretty much for today. A lot of vocabulary, right? But it's very helpful if you can take note in the notebook to review and practice sometimes. But if you want to rewatch this video, I don't mind, so just keep watching. So if you really like this video and if you find it helpful, give me a thumbs up and maybe you can share it with your friends.
Also, don't forget to subscribe the channel and visit the website VietnamesePod101.com to learn more Vietnamese. Thank you so much for watching today. See you in the next one. Bye bye. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào các bạn, Linh đã quay trở lại đây. Hello everyone, Linh is back. So if you have been studying Vietnamese for a while, I guess that you really want to say something or you want to learn something to amaze native speakers, right? And that's why I made this video today for you to show you how or some ways to impress Vietnamese people. And then today, let's get started with our video. 10 phrases to amaze native speakers. Cảm ơn bạn nhưng thực ra tôi không phải là một người bản ngữ. Cảm ơn bạn nhưng thực ra tôi không phải là một người bản ngữ. Thank you, but I'm not a native speaker actually. Okay, let's start with this one. Cảm ơn bạn nhưng thực ra tôi không phải là một người bản ngữ. Cảm ơn bạn nhưng thực ra tôi không phải là một người bản ngữ. Got it? Okay, so cảm ơn bạn is thank you. Nhưng is but or however. And thực ra is actually. And không phải là một người bản ngữ. So here we have native speakers is người bản ngữ or local people. So in the sentence we can say cảm ơn bạn nhưng thực ra tôi không phải là một người bản ngữ. So wow, this is really impressive. But actually, if you look like foreigners, of course we know that you're not the native speakers. But nice try because once you say this one, we get that you really try or you've been studying really hard Vietnamese, and then you can say this one. So cảm ơn bạn nhưng thực ra tôi không phải là một người bản ngữ. Thank you, but I'm not a native speaker actually. Tôi chỉ mất 1 năm để trở nên thành thạo. Tôi chỉ mất 1 năm để trở nên thành thạo. It took me only 1 year to become fluent. Tôi chỉ mất 1 năm để trở nên thành thạo. It took me only 1 year to become fluent. Okay, so try to slow down. Tôi chỉ mất 1 năm để trở nên thành thạo. Tôi chỉ mất 1 năm để trở nên thành thạo. You got it? Tôi chỉ mất 1 năm để trở nên thành thạo. Okay, so tôi is me and 1 năm is 1 year. So basically if you want to say how many years, you can just put the number before the word năm. For example, 1 năm is 1 year, 2 năm is 2 years, and 3 năm is 3 years. So in Vietnamese, we don't have singular or plural words. So you can just say the noun only, then it's fine. And fluent is thành thạo. So in the sentence, tôi chỉ mất 1 năm để trở nên thành thạo. It took me only 1 year to become fluent. Yeah, okay, this one is really impressive because normally foreigners, they have to spend around 5 years or more or less something like that, studying Vietnamese and also living or working here in Vietnam to be fluent. But if it took you only 1 year to become fluent, I have to say that it's really impressive. Tôi sẽ nói tiếng Việt như người bản địa trong 3 năm tới. Tôi sẽ nói tiếng Việt như người bản địa trong 3 năm tới. I'll speak Vietnamese like a native speaker in 3 years. Next one is tôi sẽ nói tiếng Việt như người bản địa trong 3 năm tới. I'll speak Vietnamese like a native speaker in 3 years. Tôi sẽ nói tiếng Việt như người bản địa trong 3 năm tới. Tôi sẽ nói tiếng Việt như người bản địa trong 3 năm tới. Easy, right? I guess that is easy for you because you've been trying so hard to study Vietnamese. Okay, so 3 năm is 3 years. As I mentioned a while ago, 1 year is 1 năm, 2 years is 2 năm, and 3 years is 3 năm. So no singular or no plural, just năm, then it's fine for every year or for how many years is up to you. So
Tôi sẽ nói tiếng Việt như người bản địa trong 3 năm tới. Yeah, I guess that normally it takes around 5 years more or less to become a native speaker. But especially you have to live there and experience the local life as local people. But only 3 years, yeah, it's really fast and you will amaze native speaker for sure. Tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. Tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. I've been learning Vietnamese for 10 years. Tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. I've been learning Vietnamese for 10 years. Tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. Tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. Okay, so if you want to speak as a native speaker, then you're supposed to say quickly. Tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. Okay, so here we have tôi is I and đã is something happened in the past. So in Vietnamese we don't have so many past tenses as English, but only one word đã you put before the verb, then it's going to represent for every past tenses. For example, đã học is I have learned, or I have been learning, or I learned. Or đã ăn is I ate, or I have eaten. So remember, just only one word đã before the verb, then is going to be the past. So here we have tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. Of course, tiếng Việt is Vietnamese language. Vietnamese, tiếng Việt. So tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. That means you've been studying Vietnamese. And also you've been living in Vietnam for quite long, and I have to say that if you study Vietnamese for that long, then you're supposed to be a really Vietnamese linguistic. Tôi có thể xem phim Việt Nam mà không cần phụ đề. Tôi có thể xem phim Việt Nam mà không cần phụ đề. I can watch Vietnamese movies without subtitles. Tôi có thể xem phim Việt Nam mà không cần phụ đề. I can watch Vietnamese movie without subtitles. Tôi có thể xem phim Việt Nam mà không cần phụ đề. Tôi có thể xem phim Việt Nam mà không cần phụ đề. Okay, so here we have phim Việt Nam is Vietnamese movie. In Vietnamese, we don't use Vietnamese for the adjective when talking about something belongs to Vietnam, but phim Việt Nam is different. You have to use phim as movie, and Vietnam is Vietnamese. So phim Việt Nam, Vietnamese movie, okay? And without is không. So basically không is no, but it also can use for without. Phụ đề is subtitles, of course. So tôi có thể xem phim Việt Nam mà không cần phụ đề. It's like I can watch Vietnamese movie without or no need subtitles, because cần is need. So mà không cần is without. Okay, so seriously, if you watch movie, Vietnamese movie with Vietnamese subtitles, and you understand, it's really impressive, of course. But if you watch Vietnamese movie without subtitles, I have to say that you really speak Vietnamese like a native speaker. Then it's really amazing. Tôi có thể nhắn tin bằng tiếng Việt có dấu. Tôi có thể nhắn tin bằng tiếng Việt có dấu. I can send text message in Vietnamese with the tone marks. Tôi có thể nhắn tin bằng tiếng Việt có dấu. I can send text message in Vietnamese with the tone marks. Tôi có thể nhắn tin bằng tiếng Việt có dấu. Tôi có thể nhắn tin bằng tiếng Việt có dấu. Okay, so here nhắn tin is texting. Nhắn tin. Tiếng Việt is of course Vietnamese, and có dấu. Dấu here is the tone mark, the one that we have in Vietnamese. That also decides the accent of Vietnamese. Is really strong sometimes, and I have questioned my foreigner friend that
How does Vietnamese sound like when we speak Vietnamese to each other? We Vietnamese speaking Vietnamese to each other, and he said that it sounds like you guys are fighting, or is up down up down up down like this, and it's really funny because I have no idea how Vietnamese sounds like when we speak Vietnamese because we get used to it. But if you say that tôi có thể nhắn tin bằng tiếng Việt có dấu, so that means you can not only speak Vietnamese but also you can write really well, because the term of, I have to say that it's not easy to see the difference. Of course it's really different, but for foreigner it's not easy at all. So tôi có thể nhắn tin bằng tiếng Việt có dấu. Impressing. Tiếng Việt rất thú vị và dễ học. Tiếng Việt rất thú vị và dễ học. Vietnamese is fun and easy to learn. Tiếng Việt rất thú vị và dễ học. Vietnamese is fun and easy to learn. Tiếng Việt rất thú vị và dễ học. You got it? So tiếng Việt is Vietnamese, and actually here sometimes in Vietnamese we don't use to be verb like something Vietnamese is, or Vietnamese is something, but we can just use the word rất. Rất is very or really. So this one is going to represent for the to be verb, then you can just use the verb, use the word rất, then it's fine. So tiếng Việt rất thú vị và dễ học. Thú vị is fun or exciting, and dễ học is easy to learn. Dễ is easy, học is learn. So here we don't have to use preposition as to, but only dễ học, then it's fine. It's like learning easily, something like that. So tiếng Việt rất thú vị và dễ học. Okay, so if you see Vietnamese is fun, I agree, because sometimes in Vietnamese we don't have any rule, or we don't have any specific way to express one opinion or one idea, but sometimes we use so many ways. Especially, it really depends on your flexibility or your knowledge about Vietnamese, or your personality also. So if you want to say that Vietnamese is fun, I guess that it's really fun sometimes, and I have to say that it's really challenging. But if you say that it's easy, I don't think so. But because you say Vietnamese is fun and easy, tiếng Việt rất vui và dễ học, then I have to say that you're really good on it. Ngoài biết tiếng Việt, tôi cũng có thể nói một số ngôn ngữ khác nữa. Ngoài biết tiếng Việt, tôi cũng có thể nói một số ngôn ngữ khác nữa. Apart from knowing Vietnamese, I can speak a few other languages as well. Ngoài biết tiếng Việt, tôi cũng có thể nói một số ngôn ngữ khác nữa. Apart from knowing Vietnamese, I can speak a few other languages as well. Ngoài biết tiếng Việt, tôi cũng có thể nói một số ngôn ngữ khác nữa. Okay, so here we have ngoài is a side of or a part of. Biết tiếng Việt is knowing Vietnamese. Tiếng Việt is Vietnamese, and cũng is as well, or to, or also. So you can use cũng for all of them. Tôi cũng có thể, I also can, or I can as well. Okay? Nói một số ngôn ngữ khác nữa. Here we have một số ngôn ngữ khác nữa. Một số ngôn ngữ khác, some other languages, or some different languages. Okay, so this one I have to say that really impressive, because not only Vietnamese but also you can speak other languages. But yeah, I've heard that some people, they really enjoy studying languages, and once they already can speak one language or two languages, then they will know about the rule or the grammar, the common things in grammar, or the common rules between languages. So I have to say that if you can speak also other languages, then I think you're really talented, not only in Vietnamese but in language. So you absolutely can be a linguistic. Ngoài biết tiếng Việt, tôi cũng có thể nói một số ngôn ngữ khác nữa. Tôi đang tự học tiếng Việt.
Tôi đang tự học tiếng Việt. I'm learning Vietnamese all by myself. Tôi đang tự học tiếng Việt. I'm learning Vietnamese all by myself. Tôi đang tự học tiếng Việt. Tôi đang tự học tiếng Việt. So here you will see the word đang, okay? So đang is representing for the present continuous. So for example, the word đã is representing for the past, but đang is representing for present continuous. So you can just put the word đang before the verb, then it's okay. You don't have to conjugate the verb anymore. Okay, so tôi đang tự học tiếng Việt. Of course, Vietnamese is tiếng Việt, and tự học is self-study or learning by yourself. Okay, so this one is really interesting because I have to say that it's really hard to find the resource or the document to study Vietnamese online. So if you say that you can study by yourself without any other support or any help, then it's really talented, and you are not only good in language but also in analyzing, because Vietnamese grammar is very difficult. Tôi đang tự học tiếng Việt. Tôi hoàn toàn hiểu rõ tất cả mọi thứ bạn nói. Tôi hoàn toàn hiểu rõ tất cả mọi thứ bạn nói. I completely understood everything you said. Tôi hoàn toàn hiểu rõ tất cả mọi thứ bạn nói. I completely understand everything you said. Tôi hoàn toàn hiểu rõ tất cả mọi thứ bạn nói. Tôi hoàn toàn hiểu rõ tất cả mọi thứ bạn nói. Okay, so hoàn toàn here is completely or absolutely. Hoàn toàn, and hiểu is understand, or hiểu rõ is understand clearly. Rõ here is clear, clearly, and tất cả mọi thứ is everything, or you can just use tất cả or mọi thứ, then it's fine. But if you say tất cả mọi thứ, then it's going to be really strong, much stronger than only tất cả. So bạn nói is what you said. Okay, so I completely understood everything you said. Tôi hoàn toàn hiểu tất cả mọi thứ bạn nói. Okay, it's done, I guess. And 10 phrases to amaze native speakers. 10 phrases to amaze Vietnamese people. So I have to say that if you can speak all of this, is really talented. Not only you're good in Vietnamese, but also you're understand very well about our culture, our music, our tone mark, which is not easy to foreigner at all. Here we have today this video 10 phrases to amaze native speakers, and thank you very much for watching the video. And if you have any questions or recommendations, or if you want to study or to learn anything else about Vietnamese, especially the language or the culture, just let me know in the comment below. Also, please don't forget to like the video, subscribe the channel, and visit the website VietnamesePod101.com to learn more Vietnamese with us. Thank you so much again, and see you next time. Do you feel like you don't speak enough Vietnamese? That you need to know more words? Then stick around. With these lessons, you'll pick up some of the most common words in just a few minutes. Now, this video is a small portion of our learning program. To get the full lessons, translations, and fluency fast study tools, click the link in the description and sign up for your free lifetime account. Hi everyone, I'm Alicia. Welcome to Conversational Phrases. In this lesson, you'll learn conversational phrases to use when talking with friends. After watching this video, you'll be able to have a casual conversation with a friend, and to say something is super. Now, let's take a look at some conversational phrases. Listen to the dialogue. Này, nhìn chiếc ô tô đó kìa. Ồ, nó chất quá nhỉ?
Once more with the English translation. Này, nhìn chiếc ô tô đó kìa. Hey, look at that car. Ồ, nó chất quá nhỉ. Wow, that's super cool. First of all, you'll need to learn how to say, Hey, look at that car. That's Này, nhìn chiếc ô tô đó kìa. listen to it again. Này, nhìn chiếc ô tô đó kìa. Này, nhìn chiếc ô tô đó kìa. This Vietnamese sentence literally translates as, Hey, see that car. But it means, Hey, look at that car. Now, how do you respond to this? First of all, you'll need to learn how to say, Wow. That's Ồ. Ồ. Then you'll need to learn how to say, That's super adjective. The pattern is Nó adjective. quá nhỉ. This Vietnamese sentence literally translates as, It's adjective much. But it means, That's super adjective. For example, That's super cool. Nó chất quá nhỉ. Nó chất quá nhỉ. Here are a few more words you can use with the same pattern to talk about something. Cool, Chất. Chất. cool, Chất. beautiful, Đẹp. Đẹp. beautiful, Đẹp. new, Mới. Mới. new, Mới. fast, nhanh, nhanh, fast. nhanh. Let's look at some examples. Listen and repeat or speak along with the native speakers. Này, nhìn chiếc ô tô đó kìa. Nó đẹp quá nhỉ. Hey, look at that car. Này, nhìn chiếc ô tô đó kìa. That's super beautiful. Nó đẹp quá nhỉ. Này, nhìn chiếc ô tô đó kìa. Nó mới quá nhỉ. Hey, look at that car. Này, nhìn chiếc ô tô đó kìa. That's super new. Nó mới quá nhỉ. Này, nhìn chiếc ô tô đó kìa. Nó nhanh quá nhỉ. Hey, look at that car. Này, nhìn chiếc ô tô đó kìa. That's super fast. Nó nhanh quá nhỉ. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, Hey, look at that car? Này, nhìn chiếc ô tô đó kìa. Imagine you want to say something is super beautiful. Do you remember how to say beautiful? Đẹp. Đẹp. Say, That's super beautiful. Nó đẹp quá nhỉ. Now respond using beautiful. Này, nhìn chiếc ô tô đó kìa. Nó đẹp quá nhỉ. Now imagine you want to say something is super new. Do you remember how to say new? Mới. Mới. Say, That's super new.
Nó mới quá nhỉ? Now respond using new. Này, nhìn chiếc ô tô đó kìa. Nó mới quá nhỉ? Now, imagine you want to say something is super fast. Do you remember how to say fast? Nhanh. Nhanh. Say, that's super fast. Nó nhanh quá nhỉ? Now respond using fast. Này, nhìn chiếc ô tô đó kìa. Nó nhanh quá nhỉ? In this lesson, you learned new vocabulary and phrases you can use to talk with friends. You're now able to have a casual conversation like a native speaker. Start by practicing in the comments below. Tell me and your fellow learners what you think is super cool. Lastly, don't forget to click the link in the description and download your PDF cheat sheets. You'll get useful phrases you need for everyday life for free. See you in the next lesson. Bye! Remember, here's what you can do to learn all of these words by heart. Drill these words with our spaced repetition flashcards, which will help cement these words into your long-term memory. Save them to the word bank, your personal vocabulary collection, where you can print out your own study sheets, or review the words with our looped vocabulary slideshow and play it until you know all of the words. So click the link in the description right now and sign up for your free lifetime account to get these lessons and study tools. Hello everyone, welcome back to VietnamesePod101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. My name is Linh and welcome back to the channel. The reason why that I dressed like this today is because it's freezing here, yes, in Hanoi. And it's also very tricky for me to make this topic today because it's about things you should not do in Vietnam. You know what? It's super easy for foreigners to come for living or working or even traveling. Plus, there is not so much pressure because I think it's because of the policies or because of the law, and a lot of foreigners enjoy living here. So when I put myself into a foreigner's perspective, I realize that still there are some things that we should avoid. So today I'm going to show you guys what they are. Number one, you should never wear shorts, short skirts, or a tank top to temples or pagodas. The reason why is because Vietnam is like a Buddhist country, and this is the highest respect to the religion. So a lot of people believe in Buddhism, and that's the reason why that we should show respect every time we go to these places. My parents they are not really Buddhist, but they follow the Buddhism, they follow the Buddha, they believe in them, not really deeply, but they are still learning and praying. Every time that I go to the pagoda or every time that I go to a temple, I have to show respect. So that's the reason why that you foreigners should also show respect. So number one, never wear shorts, short skirts, or a tank top to temples or pagodas. Number two, please don't lose sight of your belongings, especially wallets or phones. I'm going to explain a little bit about this. Where I'm from, which is Hanoi City, the safety is a little bit higher. I think it's because of the capital. So I can easily travel around at night without worrying anything. But in big cities like Ho Chi Minh City, which is the biggest city of Vietnam, it's a little bit more complicated because there are a lot of people from everywhere, and it's not really easy to control everything. So when you are traveling, especially walking around the tourist areas,
please be careful with your phones and your wallets, because I personally experienced once someone suddenly came and stole my phone from my hands when I was using it. So just be careful a little bit. Number 3, it's a little bit funny because this is no rush when ordering. Come on, I'm not supposed to wait for 30 minutes for food. But yes, in Vietnam it happens, and it's very common when waiting for food, especially from the north. So in Hanoi, there are many famous and popular restaurants that you have to wait for 15 or 30 minutes. That's perfectly normal, especially in the old quarter, because they don't have much space for customers. So sometimes you have to wait, but it's worthy because the food is good, and it's also one of the cultures in Vietnam while waiting, and you can enjoy some iced tea or some snack or some pickle, which is very nice. And when food comes, it will be very nice, amazing, or delicious. Okay, so no expectation at all, but still, if you visit a restaurant in the old quarter, please be patient with the owners. Number 4, please don't show affection in public. I think in the south is fine, in Ho Chi Minh City is fine, but in the north, in Hanoi, everything is still a little bit closed, and we really don't really kiss each other in public. Hugging is fine, holding hands is fine, but kissing is still a little bit. For me, it's fine. For young generation, it's fine. But for old generation, I think it's not very comfortable when seeing this. So please just be careful a little bit, or maybe you can just hug. Number 5, the last one is please don't believe so much in referrals from strangers to a restaurant or a hotel, especially from taxi drivers. I personally experienced this one when I was traveling to a new city, and I catched a taxi to the restaurant that I checked on the internet. So the taxi driver suddenly told me that this is not a good place, the food is not very fresh, especially seafood, so you should not join it. And I suggest you to go to this seafood market, and it's very tasty and very famous and also affordable. So I was thinking maybe he's local and he knows more clearly than me, and I trusted him. But then when I came there, I realized that this is just a normal restaurant with a lot of tourists. So again, please believe in your choice, believe in what you search and the reviews from the internet about any places, because sometimes the taxi drivers, they just want to get some commissions from the restaurants or the hotels. So if the reviews on the internet are good, then you can easily trust. But for strangers, especially taxi drivers, so I wouldn't recommend. Okay, so there are a few things that I'd like to share to you guys. I hope it's helpful for your next trip to Vietnam, and I hope you like it. Please also don't forget to like the video, subscribe the channel, and visit the website VietnamesePop101.com to learn more Vietnamese. Thank you so much for watching the video, and see you next time. Xin chào các bạn, tôi là Linh, rất vui được gặp lại. Hello everyone, this is Linh and welcome back. Summer has come and today we will talk about 10 things to do in the summer in Vietnam. Are you ready? Đi du lịch nước ngoài. Đi du lịch nước ngoài. To travel abroad. Đi du lịch nước ngoài. To travel abroad. Đi du lịch nước ngoài. Hey guys, I'm traveling abroad. Yes, I'm in the Philippines now, and if you prepare for the trip like that, you have to do so many things. What to do, where to stay, passport, money, right? And if you plan for the trip like that, why don't do it now? So in sentence, hè này cả gia đình tôi sẽ đi du lịch nước ngoài. This summer, my whole family will travel abroad. Hè này cả gia đình tôi sẽ đi du lịch nước ngoài. Hè này cả gia đình tôi sẽ đi du lịch nước ngoài. Or something else.
Đi du lịch nước ngoài là mục tiêu của tôi hè này. To travel abroad is my target this summer. Đi du lịch nước ngoài là mục tiêu của tôi hè này. Let's go. Thư giãn tại bãi biển. Thư giãn tại bãi biển. To relax at the beach. Thư giãn tại bãi biển. To relax at the beach. Thư giãn tại bãi biển. Everybody enjoys swimming, eating seafood, or playing game at the beach, but actually I only enjoy relaxing at the beach because it's very relaxing, very peaceful, very chilling, and I've been living in the city for so long, that's why I really enjoy traveling to the beach just to relax. And in sentence you can say họ đang thư giãn tại bãi biển. They are relaxing at the beach. Họ đang thư giãn tại bãi biển. Họ đang thư giãn tại bãi biển. Or you can say mọi người thích đi bơi nhưng tôi chỉ thích thư giãn tại bãi biển. Everybody enjoys swimming but I only enjoy relaxing at the beach. Mọi người thích đi bơi nhưng tôi chỉ thích thư giãn tại bãi biển. Mọi người thích đi bơi nhưng tôi chỉ thích thư giãn tại bãi biển. Học tiếng Việt với VietnamesePod 101.com. Học tiếng Việt với VietnamesePod 101.com. To learn Vietnamese with VietnamesePod101.com. Học tiếng Việt với VietnamesePod 101.com. To learn Vietnamese with VietnamesePod101.com. If you are planning to travel to Vietnam or if you love Vietnamese culture or you want to explore more about Vietnam, why don't you visit the website VietnamesePod101.com to learn Vietnamese, and you actually can introduce this website to your friend or your families, and in sentence you can say tôi sẽ ghé thăm trang VietnamesePod101.com để học tiếng Việt trước khi đi du lịch Việt Nam. I will visit the website VietnamesePod101.com before traveling to Vietnam to study Vietnamese. Tôi sẽ ghé thăm trang VietnamesePod101.com để học tiếng Việt trước khi đi du lịch Việt Nam. Tôi sẽ ghé thăm trang VietnamesePod101.com để học tiếng Việt trước khi đi du lịch Việt Nam. Học nấu món ăn Việt Nam. Học nấu món ăn Việt Nam. To learn to cook Vietnamese food. Học nấu món ăn Việt Nam. To learn to cook Vietnamese food. Học nấu món ăn Việt Nam. I really like Vietnamese food because Vietnamese food is very tasty, very easy to cook, and very healthy as well. That's why you can see Vietnamese people, they have very slim and thin body, but actually very strong because the way they cook is very healthy, and also the ingredients are very good, very fresh and very tasty. So if you want to learn how to cook Vietnamese food, or if you want to try Vietnamese food, why don't you come to Vietnam this summer? In sentence, hè này tôi sẽ đến Việt Nam để học nấu món ăn Việt Nam. This summer I will travel to Vietnam to learn how to cook Vietnamese food. Hè này tôi sẽ đến Việt Nam để học nấu món ăn Việt Nam. Hè này tôi sẽ đến Việt Nam để học nấu món ăn Việt Nam. Nướng thịt ngoài trời. Nướng thịt ngoài trời. To have a barbecue. Nướng thịt ngoài trời. To have a barbecue. Nướng thịt ngoài trời. Nướng thịt ngoài trời. Everybody likes barbecue because it's so much fun and the food is really good. I love it. And if you are traveling to Vietnam, there are so many places they prepare for you the place to have your own barbecue. And you just prepare your own food and you will have a barbecue outdoor with your friends. And if someone asks you to come to their place to have a barbecue together, they would say, hôm nay hãy đến nhà tôi, chúng ta sẽ có nướng thịt ngoài trời. Let's come to my place today. We will have outdoor barbecue. Hôm nay hãy đến nhà tôi, chúng ta sẽ có nướng thịt ngoài trời. Hôm nay hãy đến nhà tôi, chúng ta sẽ có nướng thịt ngoài trời. Or you can say to your friends, tôi rất thích nướng thịt ngoài trời với bạn bè. I really like outdoor barbecue with friends. Tôi rất thích nướng thịt ngoài trời với bạn bè. Tôi rất thích nướng thịt ngoài trời với bạn bè. And please don't forget to throw trash in the right place. Tiệc tùng thâu đêm. Tiệc tùng thâu đêm. To party all night. Tiệc tùng thâu đêm. To party all night. Tiệc tùng thâu đêm. Tiệc tùng thâu đêm.
Okay, partying is one of the best part in summer, right? Drinking, meeting friends, meeting new people, and especially when you are traveling in Vietnam in the summer, there are a lot of music festival, and they invite popular DJ all over the world to perform in the big concert. And let me tell you, the ticket is very affordable compared with another big countries or in Western countries. So why don't you come to Vietnam this summer and enjoy a big music festival there and party all night? So you can say in Vietnamese, tôi và các bạn đã tiệc tùng thâu đêm cuối tuần trước. My friends and I have parties all night last weekend. Đi bộ đường dài. Đi bộ đường dài. To go hiking. Đi bộ đường dài. To go hiking. Đi bộ đường dài. You know, to go hiking is really good for your body, especially when you are traveling and you spend a lot of time on the way. So you better exercise a little bit so you can get a healthy body. And let me tell you, in Vietnam, if you travel to Sapa or if you pass by Đèo Hải Vân, the views is amazing and it would blow you away. Let me tell you that. So let's come to Vietnam and try to go for a hike. When you go along the way, you can see the whole beautiful, nice view. In Vietnamese, you can say, bố tôi rất thích đi bộ đường dài. My dad likes going for a hike a lot. Bố tôi rất thích đi bộ đường dài. Bố tôi rất thích đi bộ đường dài. So let's come to Vietnam and try to go for a hike. Làm thêm. Làm thêm. To work a part-time job. Làm thêm. To work a part-time job. Làm thêm. Làm thêm. Nowadays, Vietnamese students, they really like to work a part-time job, especially in summer, because they have free time and they can have more income, or they can have more experiences, especially when they are going to graduate university or high school soon. So, for example, me this summer, I teach Vietnamese as a part-time job, and in Vietnamese, I can say, dạy tiếng Việt là công việc làm thêm của tôi hè này. Teaching Vietnamese is my part-time job this summer. Dạy tiếng Việt là công việc làm thêm của tôi hè này. Dạy tiếng Việt là công việc làm thêm của tôi hè này. Or hè này tôi sẽ đi làm thêm. I will work a part-time job this summer. Hè này tôi sẽ đi làm thêm. Hè này tôi sẽ đi làm thêm. I will work a part-time job this summer. Vui chơi với bạn bè. Vui chơi với bạn bè. To have fun with friends. Vui chơi với bạn bè. To have fun with friends. Vui chơi với bạn bè. Summer vacation, no homework, no school, not at all, a lot of free time. And we have also đi du lịch nước ngoài, tiệc tùng thâu đêm, thịt nướng ngoài trời, thư giãn tại bãi biển, có một làn da rám nắng. Absolutely, summer is the best season to have fun with friends. And in Vietnamese, you can say, mùa hè là mùa tuyệt vời nhất để vui chơi với bạn bè. Summer is the best season to have fun with friends. Mùa hè là mùa tuyệt vời nhất để vui chơi với bạn bè. Mùa hè là mùa tuyệt vời nhất để vui chơi với bạn bè. Ở trong nhà và lướt mạng. Ở trong nhà và lướt mạng. To stay inside and browse the internet. Ở trong nhà và lướt mạng. To stay inside and browse the internet. Ở trong nhà và lướt mạng. Ở trong nhà và lướt mạng. Okay, some people, they don't like to hang out in the summer because it's hot and it's sunny, and they prefer just to stay inside and browse the internet for shopping online or watching movie. And yes, everybody has different hobbies. So in Vietnamese, you can say, cô ấy chỉ ở nhà và lướt mạng cả ngày. She just stays inside and browses the internet the whole day. Cô ấy chỉ ở nhà và lướt mạng cả ngày. Cô ấy chỉ ở nhà và lướt mạng cả ngày. Or you can say to your friends, tôi thích ở nhà và lướt mạng để mua sắm trực tuyến. I prefer to stay inside and browse the internet for shopping online. Tôi thích ở nhà và lướt mạng để mua sắm trực tuyến. Tôi thích ở nhà và lướt mạng để mua sắm trực tuyến. Okay, we just had 10 things to do in the summer in Vietnam, and I hope you enjoy it. Do you have any experience spending the summer in Vietnam before? Please let me know in the comment below. And don't forget to like the video, subscribe the channel, and visit the website vietnamesepot101.com to learn more Vietnamese. I am Linh, and thank you so much for watching the video, and see you next time. Xin chào và hẹn gặp lại.
In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Vietnamese. Hi everybody, my name is Linh. Welcome to the 800 for Vietnamese words and phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Vietnamese. But there's a twist. With each new lesson in this series, we'll include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you learned in previous lesson. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at VietnamesePod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Vietnamese. Okay, let's get started. First is hôm nay, today. Hôm nay, hôm nay, today. Hôm nay lúc 6 giờ 15 phút. Today at 6:15. Hôm nay lúc 6 giờ 15 phút. Ngày hôm qua. Yesterday. Ngày hôm qua. Ngày hôm qua. Yesterday. Tôi đã nghỉ làm ngày hôm qua. I took a day off yesterday. Tôi đã nghỉ làm ngày hôm qua. Ngày mai. Tomorrow. Ngày mai. Ngày mai. Tomorrow. Hẹn gặp lại bạn ngày mai. See you tomorrow. Hẹn gặp lại bạn ngày mai. Tuần. Week. Tuần. Tuần. Week. Một tuần có 7 ngày. There are 7 days in a week. Một tuần có 7 ngày. Năm. Year. Năm. Năm. Year. Một năm có 12 tháng. There are 12 months in a year. Một năm có 12 tháng. Giây. Second. Giây. Giây. Second. Một phút có 60 giây. There are 60 seconds in the minute. Một phút có 60 giây. Phút. Minute. Phút. Phút. Minute. Một phút có 60 giây.
There are 60 seconds in a minute. 1 phút có 60 giây. Giờ. Hour. Giờ. Giờ. Hour. Tôi sẽ từ chỗ làm về nhà trong 1 giờ nữa. I'll be home from work in an hour. Tôi sẽ từ chỗ làm về nhà trong 1 giờ nữa. Đồng hồ. Clock. Đồng hồ. Đồng hồ. Clock. Cái đồng hồ treo tường đang được treo trên tường. The wall clock is hanging on the wall. Cái đồng hồ treo tường đang được treo trên tường. Giờ. O'clock. Giờ. Giờ. O'clock. Bây giờ là 10 giờ. It's 10 o'clock. Bây giờ là 10 giờ. Lịch. Calendar. Lịch. Lịch. Calendar. Tôi đã đánh dấu ngày kỷ niệm của chúng tôi trên lịch. I marked our anniversary on the calendar. Tôi đã đánh dấu ngày kỷ niệm của chúng tôi trên lịch. Thứ hai. Monday. Thứ hai. Thứ hai. Monday. Tuần làm việc bắt đầu vào thứ hai. The work week starts on Monday. Tuần làm việc bắt đầu vào thứ hai. Thứ ba. Tuesday. Thứ ba. Thứ ba. Tuesday. Ngày 1 tháng 1 năm nay rơi vào thứ ba. January 1st falls on a Tuesday this year. Ngày 1 tháng 1 năm nay rơi vào thứ ba. Thứ tư. Wednesday. Thứ tư. Thứ tư. Wednesday. Chúng tôi chơi bài ở nhà tôi vào tối thứ tư hàng tuần. Wednesday nights we play poker at my house. Chúng tôi chơi bài ở nhà tôi vào tối thứ tư hàng tuần. Thứ năm. Thursday. Thứ năm. Thứ năm. Thursday.
Ngày mai là thứ tư và ngày kia là thứ năm. Tomorrow is Wednesday and the day after tomorrow is Thursday. Ngày mai là thứ tư và ngày kia là thứ năm. Thứ sáu. Friday. Thứ sáu. Thứ sáu. Friday. Hãy viết kế hoạch của ngày thứ sáu lên lịch. Write the plans for Friday on the calendar. Hãy viết kế hoạch của ngày thứ sáu lên lịch. Thứ bảy. Saturday. Thứ bảy. Thứ bảy. Saturday. Không có kế hoạch gì cho thứ bảy. No plans for Saturday. Không có kế hoạch gì cho thứ bảy. Chủ nhật. Sunday. Chủ nhật. Chủ nhật. Sunday. Chủ nhật là ngày của cha. Sunday is Father's Day. Chủ nhật là ngày của cha. Làm. Do. Làm. Làm. Do. Tôi có quá nhiều việc để làm. I have so much work to do. Tôi có quá nhiều việc để làm. Đi. Go. Đi. Đi. Go. Họ đi Los Angeles. The people go to Los Angeles. Họ đi Los Angeles. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at VietnamesePod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard texts, and more learning resources. See you next time! Tạm biệt! Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Vietnamese ebook before it's gone.